Thank you.
chán quá. Đậu em. Đậu em. Nước mệt quá. Con em nhé. Con mặc quần áo nhé. Bọn nó cũng đi. Ok, muốn nhé. Không nói gì là đúng nhé. Thank you.
Mặc chị quán đi. À, chủ quán mặc váy á chứ. Xem TV mặc váy tây xem. Mặc quần thì cũng đẹp rồi. Bóng thắng.